Quý cô chú có biết, thận của mình sau 60-70 năm làm việc, không nghỉ ngơi một giây nào, giờ đây đang mỏng manh và dễ tổn thương như một chiếc túi lọc trà đã cũ. Có bao giờ quý vị tự hỏi về một sự thật nghịch lý? Tại sao mình đã ăn uống kiêng khem hết mức, thịt cá chẳng dám đụng tới, mà đi khám chỉ số độc tố thận, creatinine vẫn tăng dùng dục? Tại sao đôi chân vẫn sưng phù, đêm vẫn phải thức giấc đi tiểu 3-4 lần, dù quý vị chỉ ăn toàn rau xanh mỗi ngày? Sai lầm lớn nhất mà tôi thấy rất nhiều người cao tuổi mắc phải là tin rằng ăn rau là lành, ăn càng nhiều càng tốt. Sự thật gây sốc là có những loại rau vốn là thần dược với người trẻ nhưng lại trở thành thuốc độc, bào mòn thận đã già nua của quý của chú. Việc nạp quá nhiều các loại rau chứa muối khoáng như kali, oxalat hay purin lúc này chẳng khác nào quý vị đang đổ thêm cát sỏi vào cái màng lọc nước đã cũ kỹ. Hậu quả là màng lọc sẽ tắc nghẽn, quá tải, dẫn đến suy thận mãn tính và phải đối mặt với những ngày tháng chạy thận nhân tạo đau đớn, mệt mỏi triền miên. Tôi nghe những lời tâm sự xót xa của quý cô chú về việc bệnh tật bủa dây mà lòng thấy nặng trĩu. Tôi không muốn thấy quý vị phải chịu đựng những mũi kim tiêm đau buốt hay cảnh nằm viện chạy thận gian nan chỉ vì một chén nước rau ngọt liệm hay thói quen ăn uống từ mấy chục năm qua. Vì vậy, tôi thực hiện nội dung này với tất cả tâm huyết để trao cho quý vị một chiếc khiên bảo vệ thận. Tôi hứa sẽ chỉ rõ những gì quý vị cần tránh và cách ăn uống sao cho thận được thảnh thơi nhất. Quý cô chú hãy ngồi thật thoải mái và đừng rời mắt khỏi màn hình, vì có 2 lý do quan trọng mà quý cô chú cần biết. Tôi sẽ chỉ tên rõ ràng 3 loại rau cực kỳ quen thuộc trong mâm cơm Việt nhưng lại chứa độc tố có thể gây sỏi thận, tụt huyết áp và thậm chí là làm ngừng tim đột ngột cho người thận yếu. Và tôi sẽ hướng dẫn quý vị một kỹ thuật nấu ăn cực kỳ đơn giản, chỉ mất thêm 2 phút nhưng có thể loại bỏ tới 70% chất độc hại, cứu sống thận đang kiệt quệ của quý vị. Chúng ta sẽ bắt đầu ngay với câu chuyện về loại rau đầu tiên, một món canh mà nhà ai cũng có, vốn được khen là bổ máu, nhưng lại là một canh bạc rủi ro cực lớn đối với người cao tuổi. Quý cô chú thường tâm sự với tôi rằng mình đã rất kiêng khem, chẳng dám đụng tới miếng thịt miếng cá vì sợ bệnh, suốt ngày chỉ ăn rau xanh cho lành. Nhưng tại sao khi đi khám, chỉ số độc tố trong thận vẫn tăng dùng dục, chân tay vẫn sưng phù và đêm nào cũng phải thức giấc đi tiểu mấy lần? Câu trả lời nằm ở một sự thật xót xa. Thận của chúng ta sau 60-70 năm chạy ròng rã, không nghỉ một giây nào, nay đã bắt đầu xơ quá và bít tắc như một cái màng lọc nước cũ kỹ. Lúc này, những loại rau vốn là thần dược với người trẻ lại trở thành thuốc độc, bào mòn sức khỏe của người cao tuổi. Dưới đây là câu chuyện về 3 loại rau sát thủ đang ẩn mình dưới vỏ bọc thanh đạm mà quý cô chú cần đặc biệt lưu ý. 1. Rau ngót, canh bạc rủi ro cho huyết áp và khớp xương. Nhiều người tin rằng rau ngót rất mát và bổ máu, nhưng với người thận yếu, đây lại là một lựa chọn đầy nguy hiểm. Trong rau ngót chứa papaverin, một chất có tác dụng như thuốc giãn cơ. Khi quý vị nạp quá nhiều, nó gây co thắt cơ trơn hoặc giãn mạch, khiến cơ thể mệt mỏi rã rời, chân tay bủn rủn và huyết áp tụt đột ngột. Người lớn tuổi mà bị tụt huyết áp thì rất dễ té ngã, để lại hậu quả không lường. Chưa kể, rau ngót giàu purin, khi vào cơ thể sẽ chuyển hóa thành axit uric. Nếu thận không thải được, chất này kết tinh thành những cây kim sắc nhọn, đâm vào khớp xương, gây đau nhức, hoặc lắng động tạo thành sỏi thận. Quý cô chú tuyệt đối không được uống nước ép rau ngót sống, vì đây là cách đưa độc tố vào phá hủy thận nhanh nhất. Chỉ nên ăn rau đã nấu chín kỹ, và tần suất chỉ 1-2 chén nhỏ mỗi tuần. Quý vị có đang chạy theo trào lưu siêu thực phẩm từ phương Tây để thải độc không? Cẩn thận kẻo đang nạp độc vào người mà không biết. 2. Nhóm rau cải, nguy cơ ngưng tim từ những ly nước ép thanh lọc. Cải bó xôi, cải xoăn thường được ca ngợi là siêu thực phẩm, nhưng với thận đã suy yếu, chúng là nguồn cơn của 2 nỗi sợ, oxalat và kali. Oxalat trong rau cải hoạt động như một loại keo dính. Khi vào ruột, nó bám chặt lấy canxi từ thực phẩm khác, tạo thành sỏi canxi oxalat, cứ thế lớn dần gây tắc nghẽn đường tiểu. Đáng sợ hơn chính là kali. Khi thận yếu, khả năng đào thải kali kém đi, khiến lượng chất này trong máu tăng giọt, gây rối loạn nhịp tim. Quý cô chú sẽ cảm thấy ngực đánh trống ngực thình thịch, hồi hộp, thậm chí có thể gây ngưng tim đột ngột.
Hiện nay, nhiều người học theo mạng xã hội, sáng sớm xay sinh tố rau cải sống để uống thải độc. Tôi xin khẳng định, với người thận yếu, một ly nước ép đậm đặc này chứa lượng oxalat khổng lồ mà thận phải mất cả tuần mới xử lý hết được. Và còn món canh ngọt liệm, màu đỏ đẹp mắt mà quý vị thường nấu cho con cháu thì sao? Nó chính là vua tạo sỏi mà ít ai ngờ tới. 3. Rau dền. Đừng tiếc chén nước luộc mà hại thân. Rau dền mùa hè nấu canh tôm thì ngọt lừ, nhưng nó lại đứng đầu bảng về hàm lượng axit oxalic, thậm chí cao hơn cả rau ngót và rau cải. Nhiều bà, nhiều mẹ vì thương con cháu hoặc tiếc cái nước luộc màu đỏ đẹp mắt nên thường dùng nước đó chan cơm hoặc ép con cháu uống cho bổ máu. Nhưng chén nước luộc đó chính là nơi tập trung nhiều axit oxalic hòa tan nhất. Uống chén nước luộc đó chẳng khác nào quý vị đang trực tiếp đưa nguyên liệu tạo sỏi vào thận nhanh nhất có thể. Nếu đã có tiền sử sỏi thận hoặc chỉ số creatinine cao, quý cô chú nên hạn chế tối đa loại rau này. Nếu thèm quá, hãy nhớ nguyên tắc luộc nhiều nước, vớt rau ăn cái và đổ bỏ hoàn toàn nước luộc. Nói như vậy không có nghĩa là quý vị phải bỏ ăn rau hoàn toàn. Rau xanh vẫn là nguồn sống, nhưng chúng ta cần ăn khôn ăn khéo để bảo vệ thận già nua của mình. Để giúp thận được nghỉ ngơi và làm việc thảnh thơi hơn, quý cô chú hãy ghi nhớ 3 nguyên tắc vàng sau đây. 1. Chọn đúng loại rau hiền lành như bầu, bí xanh, mướp hương, su hào, bắp cải hoặc mồng tơi vì chúng ít purin và oxalat. 2. Nấu đúng cách. Trước khi xào hay nấu canh, hãy luộc rau qua nước sôi 1-2 phút rồi đổ bỏ nước đầu để loại bỏ tới 70% chất không tốt cho thận. 3. Ăn đúng lúc. Tuyệt đối không ăn rau thừa để qua đêm vì sẽ sinh ra chất nitrit gây hại thận và dẫn đến ung thư. Quý cô chú hãy nhớ, một thay đổi nhỏ trong cách nấu nướng hôm nay chính là cách quý vị tự cứu lấy thận của mình, tránh xa những ngày tháng phải nằm viện chạy thận đau đớn. Thận của chúng ta giống như một chiếc túi lọc trà đã cũ qua nhiều lần sử dụng. Nếu mình cứ cố đổ vào đó những lá trà dụng và cặn bẩn đậm đặc, chiếc túi sẽ sớm bị rách. Nhưng nếu mình biết cách rửa sạch lá trà và lọc sơ trước, chiếc túi ấy vẫn có thể bền bỉ, giúp mình có được những chén trà trong lành mỗi ngày. Sau khi đã nhận diện được những sát thủ thầm lặng trong mâm cơm, chắc hẳn quý vị đang tự hỏi, vậy chẳng lẽ già rồi phải nhịn ăn rau luôn sao? Tôi xin tặng thêm cho quý cô chú một phần quà đặc biệt. Đây là những mẹo vàng trong bếp, giúp quý vị vẫn được ăn ngon mà thận vẫn được thảnh thơi nghỉ ngơi. Quý cô chú có tin không? Chỉ cần thay đổi một chút thói quen khi đứng bếp trong vòng 2 phút, quý vị có thể loại bỏ tới 70% độc tố trong rau trước khi nó kịp chạm vào màng lọc của thận. Tại sao có những người ăn rất ít rau vẫn bị sỏi thận, trong khi có những người ăn đa dạng mà thận vẫn khỏe re? Bí mật không nằm ở việc quý vị ăn bao nhiêu, mà nằm ở việc quý vị xử lý rau như thế nào trước khi cho vào miệng. 1. Thần chú luộc sơ bỏ nước. Kỹ thuật cứu sống thận. Đây là kỹ thuật quan trọng nhất mà tôi muốn quý cô chú phải ghi nhớ nằm lòng cho mọi loại rau, trừ nhóm bầu bí. Các muối khoáng có hại như oxalat gây sỏi và kali gây loạn nhịp tim có đặc tính hòa tan rất nhanh trong nước sôi. Hãy nấu một nồi nước thật sôi, thả rau vào chần nhanh khoảng 1 đến 2 phút rồi đổ bỏ hoàn toàn nước đầu đó đi. Hành động nhỏ này giúp lấy đi phần lớn các sỏi độc hại, giúp thận không còn phải gồng mình lọc những chất này nữa. Sau đó quý vị mới dùng phần rau đã chần này để nấu canh hoặc xào tùy ý. 2. Sự kết hợp tinh tế, gừng, chanh và đôi mắt cảnh giác với đồ thừa. Để hệ tiêu hóa của người lớn tuổi được vận hành trơn tru hơn, tôi có 2 lưu ý nhỏ nhưng cực kỳ đáng giá. Khi nấu canh, quý cô chú hãy đập thêm một lát gừng hoặc vắt một chút chanh khi ăn. Gừng và chanh không chỉ làm món ăn dậy mùi thơm mà còn hỗ trợ tiêu hóa rất tốt cho dạ dày vốn đã yếu của người già. Đây là sai lầm mà các bà các mẹ hay mắc phải vì tính tiết kiệm. Rau đã nấu chín mà để qua đêm trong tủ lạnh sẽ sinh ra nitrit. Nitrit không chỉ là mầm mống gây ung thư mà còn trực tiếp bào mòn chức năng thận của quý vị mỗi ngày. Thà ăn ít một chút mà tươi ngon còn hơn tiếc một chén canh thừa mà làm hại cả cơ thể. 3. Công thức vùng an toàn 150g. Quý cô chú hãy nhớ, thận lúc này cần sự đa dạng hơn là số lượng. Với người đã có dấu hiệu thận yếu, bác sĩ khuyên chỉ nên ăn từ 100 đến 150g rau mỗi ngày. Quý vị nên chia nhỏ lượng rau này vào các bữa, ăn nhạt, bớt muối, bớt bột nêm để giảm áp lực lên cầu thận. Hãy ưu tiên nhóm rau hiền lành như bầu, bí xanh, mướp hương vì chúng có tính thanh nhiệt và rất thân thiện với thận già nua. Quý cô chú thấy đó,
Cuộc đời mình giống như ngọn đèn trước gió, càng về già càng cần phải che chắn kỹ càng từ những điều nhỏ nhất trong gian bếp. Thay vì một chén canh rau dền đỏ rực chứa đầy axit oxalic, tối nay quý vị hãy thử một chén canh mướp hương thơm lừng được nấu bằng cách chần sơ rau trước. Quý vị sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhõm ngay trong chính cơ thể mình. Thận của quý cô chú lúc này không cần những siêu thực phẩm xa xôi, nó chỉ cần quý vị thấu hiểu và nhẹ tay với nó hơn một chút. Việc chần rau bỏ nước đầu cũng giống như việc mình quét sạch bụi bẩn trước khi lau nhà, giúp cho ngôi nhà cơ thể của quý vị luôn sạch sẽ và bình yên. Tiếp nối những bí quyết bảo vệ thận, tôi xin chia sẻ thêm một phần nội dung đặc biệt quan trọng để giúp quý vị không chỉ tránh độc mà còn biết cách nuôi dưỡng thận của mình mỗi ngày. Thực đơn hồi sinh thận và những cảnh báo cuối ngày. Quý cô chú hãy hình dung, thận của mình ở tuổi 60, 70 giống như một bộ máy đã chạy ròng rã mấy chục năm. Các màng lọc đã bắt đầu xơ hóa và bít tắc theo thời gian. Để bộ máy này không phải gồng mình quá tải, chúng ta cần chọn cho nó những nhiên liệu nhẹ nhàng nhất. Thay vì mải mê với những loại rau đậm màu chứa đầy cạm bẫy oxalat hay purin, quý vị hãy chuyển hướng sang nhóm thực phẩm cực kỳ thân thiện với nhu cầu thận. Danh sách vàng: bầu, bí xanh, bí đao, mướp hương, su hào, bắp cải, súp lơ trắng, rau đay và mồng tơi. Những loại rau củ này có tính thanh nhiệt, lợi tiểu nhẹ nhàng, chứa rất ít purin và oxalat. Chúng đi vào cơ thể một cách êm ái, giúp thận làm việc thảnh thơi mà vẫn đảm bảo đủ chất xơ và vitamin cần thiết. Quý vị có biết, đôi khi kẻ thù lớn nhất của thận không nằm ở loại rau quý vị chọn, mà nằm ở chính sự tiết kiệm của chúng ta trong căn bếp mỗi tối. Có hai thói quen mà tôi thấy quý cô chú miền Nam mình rất dễ mắc phải, đó là tính tiết kiệm và thói quen ăn đậm đà. Tuyệt đối không ăn rau đã nấu chín để qua đêm trong tủ lạnh. Khi để lâu, rau sẽ sinh ra chất nitrit, một loại chất không chỉ hại thận mà còn làm mầm mống gây ung thư. Tiếc một chén canh nhỏ, nhưng hậu quả có thể là những ngày tháng nằm viện chạy thận gian nan. Quý cô chú hãy cố gắng giảm bớt muối, bớt bột nêm trong mọi món ăn. Muối chính là áp lực trực tiếp khiến cầu thận nhanh chóng bị xơ hóa hơn. Với thận đã có dấu hiệu suy giảm chức năng tự nhiên, quý vị cần nhớ kỹ con số này: 100 đến 150 gram rau mỗi ngày. Đừng vì nghe một loại rau nào đó tốt mà ăn liên tục ngày này qua tháng nọ. Hãy chia nhỏ lượng rau này vào các bữa ăn và thay đổi chủng loại liên tục để thận không bị tích tụ quá mức một loại khoáng chất nào. Tôi thấu hiểu rằng thay đổi một khẩu vị đã theo mình cả đời là điều rất khó khăn. Nhưng quý cô chú hãy nghĩ đến những mũi kim tiêm đau buốt hay những cơn mệt mỏi triền miên khi phải chạy thận để thấy rằng việc ăn nhạt đi một chút, luộc sơ rau, bỏ nước đầu hay bỏ đi chén canh thừa là hoàn toàn xứng đáng. Nếu quý vị thấy những chia sẻ này thật sự giúp ích cho sức khỏe của mình và bạn bè đồng trang lứa, xin hãy bấm like và chia sẻ video này lên Zalo hoặc Facebook. Một hành động nhỏ của quý vị có thể giúp một người bạn già khác thoát khỏi cảnh bệnh tật và giảm bớt gánh nặng cho gia đình họ. Quý vị có kinh nghiệm nào hay trong việc nấu nướng cho người thận yếu, hãy bình luận bên dưới để tôi và các cô chú khác cùng học hỏi. Cảm ơn quý vị đã luôn yêu thương và theo dõi. Chúc quý cô chú luôn có một trái thận khỏe mạnh và một tâm hồn an nhiên. Thận của chúng ta giống như một người bạn già tận tụy. Chỉ cần quý vị nhẹ tay và thấu hiểu, người bạn ấy sẽ bền bỉ đồng hành cùng quý vị thêm nhiều năm tháng bình an.